Bác sĩ Tô, sinh mệnh của cô chỉ còn 31 ngày nữa thôi. Mau chuẩn bị máy khử rung tim, thêm 1 mg adrenaline. Xuyên không rồi. Một bác sĩ đông y như tôi, xuyên không đã đành, lại còn xuyên vào lãnh cung. Làm việc còn bị ghẻ lạnh, xuyên không rồi mà vẫn bị ghẻ lạnh à? Khoan đã, sinh mệnh chỉ còn 31 ngày. Bác sĩ Tô, đây là năng lực của cô, chỉ cần cô tập trung nhìn ai đó, trên đầu họ sẽ hiện ra một con số, đó là tuổi thọ còn lại của họ. Cái gì cơ, anh khiến tôi xuyên không, rồi chỉ cho tôi 31 ngày để sống. Tốt nhất anh để tôi quay về đi làm đi, lần này là biến số, vận mệnh nằm trong tay cô chỉ có thể tự cứu mình thôi. Hệ thống đăng xuất tự cầu phúc đi nhé. Ê khoan, anh là cái hệ thống rách nát gì vậy, đúng là hệ thống hại tôi rồi. Nửa đêm rồi gào cái gì, chỉ là đưa cơm muộn chút thôi mà. Đúng là cho mày ăn ngon quá rồi. 9125, bao nhiêu năm vậy, tính không ra. Hệ thống thời gian dài như thế, anh đo theo tháng hoặc năm có được không? 9125 chia cho 365 là 25 năm. Đúng rồi, 25, cô 25 tuổi không thì sao lại vào lãnh cung được. Đúng là phong cách của anh. Con số của hoàng đế, 30 ngày. Mình còn 31 ngày, hoàng đế còn 30 ngày. Mình sống nhiều hơn hoàng đế đúng 1 ngày, nhiều hơn đúng 1 ngày. Cũng có nghĩa là, hoặc hoàng đế chết mình đi tuẫn táng, hoặc bị đổ tội là người giết hoàng đế. Muốn sống thì phải cứu hoàng đế trước, nhưng mình đang ở lãnh cung, cứu ngài bằng cách nào đây? Ra ngoài cũng là vấn đề. Tùng nhanh tay lên. Đống củi mục này hôm nay chưa chảy xong, đừng hòng ai được uống nước. Châu quản sự, khuyên ông đừng nổi giận, tùy tiện, sắc mặt ông giờ tối sạm. Huyệt thái dương phồng lên nếu tôi không nhìn nhầm. Ông có phải đang cảm thấy đầu nặng chân nhẹ, nửa người bên trái tê tê không? Mày con điên này nói nhảm gì, dám nguyền rủa lão tử. Xem tao không vả nát cái mồm trội cùn của mày. Can hỏa thượng quang, máu dồn lên não, đây là dấu hiệu tiền đột quỵ. Nếu không kiểm soát cảm xúc, e rằng trong vòng 1 ngày sẽ đi. Quản sự không thở rồi, quản sự không thở rồi. Đúng là một vở hài kịch đến cái bệnh thường thấy này. Cũng chữa không nổi. Mình có cơ hội rồi, mình có cơ hội rồi. Bệ hạ, nô tài ở đây ạ. À, đến giờ uống thuốc rồi. Đám phế vật ở Thái y viện này uống cả tháng rồi. Mà cơn đau đầu của trẫm lại càng nặng hơn, bệ hạ, nô tài phải giữ gìn long thể ạ. Trẫm vừa nghe mấy tiểu thái giám bàn tán về lãnh cung. Có chuyện gì xảy ra bẩm bệ hạ? Là một quản sự. Hôm qua ở sân lãnh cung, phút trước còn khỏe re, phút sau đã ngã xuống, chết tại chỗ. Điểm kỳ lạ là trước khi ông ấy ngã xuống, Uyển Tần nương nương trong lãnh cung vừa nói với ông ấy mấy câu. Uyển Tần, có phải là cái cô vừa mắng trẫm vừa đánh hoàng hậu kia không? Đúng là người đó đột nhiên phát điên, xông vào bệ hạ và hoàng hậu. Mới bị nhốt vào lãnh cung, tính ra cũng sắp 1 năm rồi. Trước kia nàng dễ thương như vậy, sao lại đột nhiên phát điên? Hồi đó thái y nói sao? Thái y nói tà phong nhập thể, thần hồn liều vị, không có thuốc chữa. Lần này chuyện Châu quản sự, đám hạ nhân trong lãnh cung đều truyền nhau. Chuyện gì có người nói nàng bị yêu nghiệt nhập thân, nhìn một cái là lấy mạng người, cũng có người nói nàng là thần bà chuyển thế. Có thể đoán biết sinh tử, vì nàng vừa nói chuyện xong với Châu quản sự thì đi, Châu quản sự liền chết. Đi. Nô tài đoán đại khái là tiếng địa phương, ý là chết ạ. Có chút thú vị, phái người giúp trẫm giám sát theo dõi nàng, xem cái bệnh điên của nàng rốt cuộc là đã khỏi hay là điên nặng hơn. Bạch Phu Thái lãnh mệnh. Mặc, cô bước đi nhanh hơn rồi, gần đây có phải lúc nào cũng cảm thấy bụng đầy đau không? Đêm xong hí lạnh đau khó chịu. Ôi nương nương, người đúng là tiên sống mà. Người bắt mạch một cái mà nói trúng phóc. Đây là hàn thấp ứ trở, cô đào rễ bồ công anh ở chân tường. Nấu nước với gừng tươi, uống liên tục 3 ngày là khử được hàn thấp. Đa tạ nương nương. Uyển Tần nương nương, xem ra ngày ở lãnh cung của người rất sung túc đó. Mọi người đều xem, người vừa rồi chữa bệnh ra dáng lắm. Vương công công giá lâm, có chuyện gì sao? Tạp gia nói thẳng vậy, nương nương hiểu ý lý. Nếu có một người đau đầu muốn vỡ, kèm chóng mặt buồn nôn, thái y bó tay, nương nương có cách chữa không? Không có bệnh nào không chữa được, chỉ có căn bệnh không tìm ra. Nhưng tôi ở sâu trong lãnh cung, không có cách khám bệnh từ xa được. Khám bệnh từ xa nương nương biết không, nếu chữa không khỏi là rớt đầu đấy. Không chữa khỏi hoàng đế thì tôi cũng chỉ còn 30 ngày. Tôi hiện ở lãnh cung này sẵn lòng đánh cược, chỉ không biết Vương công công có dám đánh cược không? Tối nay tạp gia đến đón cô, suýt quên việc chính. Không biết vị đại thái giám này còn bao nhiêu thời gian? 30. Lại giống mình. Vậy thì xem mình có giành được đồng minh này không?
Vương công công, tôi hỏi ông một việc, hoàng thượng giờ thân thể yếu thế. Bên ngoài cục diện có phải đầy nguy cơ không, ông là tổng quản ngự tiền. Kẻ thù chắc cũng nhiều lắm phải không? Ôi trời ơi, tổ tông của tôi, cái bệnh điên của người sao cứ lúc lên lúc xuống thế. Lời đại nghịch bất đạo này nếu truyền ra ngoài, đầu cả hai chúng ta đều phải dọn nhà. Đừng giả vờ, tôi nói thẳng vậy, tình hình hoàng thượng giờ. Nửa chân đã bước vào điện Diêm Vương rồi. Tổ tông ơi, lão nô chưa sống đủ mà. Tôi có linh cảm, nếu hoàng đế chết thì hai ta cùng tiêu. Ông nếu tin tôi, toàn lực phối hợp, hai ta vẫn còn giữ được mạng này. Nương nương người có phải điên ra cả khả năng bấm độn không vậy? Nói cho ông cũng không hiểu, ông cứ coi tôi là thần bà đi. Tôi sẽ không hại ông đâu, yên tâm. Vậy chúng ta nói rõ rồi đấy, người ngàn vạn lần đừng đến lúc đó lật mặt. Hoa Nhi thật sự là nàng bệnh, nàng đã khỏi rồi. Hồi đó vì Uyển Tần phát điên, bị tống vào lãnh cung không có chiếu chỉ không được ra. May lúc đó nếu không tống nàng vào lãnh cung thì tiểu mệnh nàng không còn nữa. Trẫm biết mà, nàng nhất định sẽ khỏi. Đợi chút mắt anh sung huyết, mạch tượng hư yếu. Còn có cả quầng thâm này, anh là điển hình ngộ độc kim loại nặng mãn tính rồi. Thanh máu sắp cạn đáy mà còn có tâm tình ở đây tán tỉnh tôi à? Ngộ cái gì cơ? Bã thuốc không có vấn đề, thức ăn cũng không phản ứng độc, đã không phải bệnh từ miệng vào, vậy chúng độc thế nào? Hóa ra là vậy, không phải đầu độc chính xác, mà là tấn công phạm vi không phân biệt. Bất cứ ai sống lâu trong tẩm cung này, tuổi thọ đều đang giảm với tốc độ nhanh. Nàng rốt cuộc phát hiện gì có người động tay động chân trong tẩm cung chấm? Cây hương này có vấn đề. Cái hương này từ đâu mà có? Hoàng hậu nương nương giá đáo. Có mệnh thiên đâu, nương nương mau núp đi. Người tự ý rời lãnh cung trong đêm, đây là tử tội đấy. Tự ý rời chẳng phải ông đưa tôi đến à, và lại có bệ hạ ở đây. Ông sợ cái gì? Tôi sợ người lại đánh hoàng hậu. Vương Hữu Lộc tiểu hài, bản cung tưởng ai cơ chứ? Hoàng thượng hồi đó người niệm tình cũ tha cho Phương Phi này một mạng, mới qua 1 năm. Sao lại thả nàng ra? Còn cây hương này, đây là hương an thần đặc biệt bản cung dâng tặng hoàng thượng. Sao thế này, hệ thống bị bug rồi à? Tại sao mình không nhìn thấy tuổi thọ của nàng? Vương Hữu Lộc, mày có mấy cái đầu? Dám đem điên nhân lãnh cung đến tẩm cung hoàng thượng. Người đâu lôi con chó nô tài này ra đánh 40 trượng. Hoàng hậu nương nương tha mạng nô tài này dù có 1 vạn cái mật cũng không dám. Là trẫm cho nó dẫn nàng đến. Không thỉnh thị hoàng hậu sao chứ? Quy củ của thừa tướng phủ đã lớn hơn cả hoàng gia rồi à? Hoàng thượng thần thiếp lo cho long thể của người. 1 năm trước Phương Phi này xông vào người, giờ nàng chỉ vì khích chết một quản sự. Bên ngoài đã đồn nàng thành thần y, hoàng thượng e là bệnh nặng tìm bừa thầy thuốc. Đến cả lời điên cũng tin điên nhân Uyển Nhi vừa đến đây. Liền tìm ra nguyên nhân trẫm bệnh lâu không khỏi, hoàng hậu, hương an thần này là nàng dâng tặng. Trẫm hỏi nàng rốt cuộc mang lòng dạ gì? Hoàng thượng câu này có ý gì? Thần thiếp ngày đêm cầu phúc cho người. Cây hương này 1 năm trước Uyển Nhi đột nhiên phát điên, khắp nơi đều có dấu vết khả nghi, có phải nàng đã ra tay độc địa? Bây giờ thân thể trẫm ngày càng tệ. Dưới gối không còn thấy thái tử còn nhỏ. Nàng và thừa tướng có phải nóng lòng muốn thay thế trẫm, nên lại đến vu cáo trẫm sao? Muốn vu tội thì không lo thiếu cớ. Hoàng thượng đã khẳng định thần thiếp và phụ thân muốn mưu phản, sao không phế ngay thần thiếp đi? Đã chặn tín hiệu rồi, việc này không ổn. Nếu cô ta thật sự là kẻ chủ mưu, vậy cũng quá lộ liễu rồi. IQ không thể thấp đến mức này được. Uyển Tần nương nương, quy củ. Bệ hạ, hoàng hậu nương nương bắt giặc phải bắt tang. Tôi sơ bộ phán đoán hương có vấn đề, nhưng hương có vấn đề không có nghĩa hoàng hậu nương nương có vấn đề. Nhưng hoàng hậu nương nương, nguồn gốc cây hương này tôi quả thật cần điều tra. Không biết là xuất phát từ tay vị thái y nào. Thái y không có bản lĩnh này, đây là bản cung mời quốc sư đương triều, Bạch Thần Tiên. Đích thân phối chế cho hoàng thượng. Bạch Thần Tiên hay tôi biết rồi. Uyển Nhi, nàng làm gì vậy? Trẫm bây giờ liền hạ chiếu, đưa nàng ra khỏi lãnh cung, khôi phục vị phận của nàng, để trẫm ở bên, không ai dám hại nàng nữa. Khoan, ai cần khôi phục vị phận tôi đâu cũng không đi, tôi cứ ở lãnh cung của tôi. Vì sao nơi đó tan hoang lắm? Vì lãnh cung yên tĩnh, thích hợp cho tôi thí nghiệm. Cũng tiện cho tôi lý giải đầu mối vụ án, làm phi tử thì quy củ nhiều quá, mỗi ngày còn phải dậy sớm thỉnh an, tôi giờ không có nhiều thời gian dành đâu. Vương công công, cầm chặt vật chứng, đưa tôi về lãnh cung. Nương nương sao vẫn chưa về chỗ? Tiểu Trác Tử, Tạp gia nói thẳng. Uyển Tần nương nương là người trong lòng hoàng thượng đấy. Ở chỗ này là nương nương thể tất hạ tình mà thôi. Gia yên tâm, cháu hiểu mà. Quyết không để nương nương chịu nửa phần ấm ức. Thôi được rồi, đừng có diễn cảnh NPC qua đường nữa, mau làm việc chính đi. Vương công công, tôi hỏi ông, hoàng thượng bệnh lâu thế này, đám lão già ở Thái y viện chẩn đoán thế nào? Trương viện thủ, viện trưởng Thái y viện nói, hoàng thượng là lao lực quá độ, khí huyết đều suy, toàn kê nhân sâm 100 năm. Linh chi, Tuyết Liên, những phương đại bổ, ngày nào cũng uống như nước.
khí huyết đều suy, hoàng thượng là ngộ độc thần kinh nặng tích tụ. Lúc này đại bổ, chẳng khác gì hắt nước vào chảo dầu. Chê ngài chết chưa đủ nhanh sao? Nương, Thế Yên. Nói thật thì ở đây chắc chắn có ma quỷ. Ý nương nương là Thái y viện cố ý làm vậy. Chủ nhiệm bác sĩ của bệnh viện cấp 3 quốc gia, đến cả ngộ độc mãn tính cũng không kiểm tra ra. Nói lên điều gì hoặc là không dám điều tra, hoặc là đồng bọn với kẻ đầu độc. Sư phụ, bệnh viện cấp 3 cũng là bệnh viện thôi mà. Vương công công trọng điểm là cái này à? Tôi biết ông vẫn không tin tôi, hai thứ này ông cầm lấy, sáng mai trời vừa sáng, ông sắp xếp người tin cậy, tìm tiệm thuốc có khẩu phong tốt nhất trong dân gian, lang trung có thể tìm vài người, để họ xem trong cây hương này rốt cuộc có gì, lại để họ kiểm tra xem đơn thuốc của tôi có thể bốc không. Đây quả là cách hay nương nương, lão nô không phải không tin người. Chỉ là điên trước đây của người cũng có điểm đáng ngờ. Nhưng trọng điểm bây giờ là giữ mạng trước. Công công, ông mau đi sắp xếp việc xác minh đi, lão nô cáo lui. 100 ngày xem ra vẫn phải tiếp tục nghĩ cách kéo dài thọ mệnh. Nương nương người thật là thần ạ, nói kết quả. Đại phu bên ngoài nói sao lão nô tìm hiệu thuốc lớn nhất kinh thành, Hồi Xuân Đường. Vị trưởng quầy đó ngửi cho hương xong, sợ hãi suýt báo quan. Nói đây là độc lạ mãn tính của Tây Vực. Vị trưởng quầy xem đơn thuốc của người, cứ hỏi lão nô bút tích của ẩn sĩ thần y nào. Còn muốn bỏ trọng kim mời tới nương nương từ nay về sau. Người chỉ đông lão nô quyết không đi Tây đã sắc cho hoàng thượng chưa? Sắc kỹ rồi bệ hạ uống xong, lần đầu tiên ngủ được mấy canh giờ, trẫm ngủ ngon, đau đầu cũng đỡ hẳn. Uyển Nhi, hôm nay trẫm cảm thấy thân thể khỏe hơn nhiều. Lãnh Công khổ hàn, trẫm thật sự không an tâm với nàng rừng. Đứng đó đừng động, đừng phá hoại môi trường thí nghiệm của tôi. Đã bệ hạ cảm thấy khỏe hơn rồi, chúng ta nói chuyện logic chút nào. Trương viện thủ ở Thái y viện và vị Bạch Thần Tiên kia rốt cuộc lai lịch thế nào? Trương viện thủ là do thừa tướng đề bạt, Bạch Thần Tiên cũng là thừa tướng, và hoàng hậu cực lực tiến cử cho trẫm, họ ước gì trẫm chết sớm. Bệ hạ người làm hoàng đế kiểu này, trong phim truyền hình sống không qua một tập đâu. Nương nương lại nói lời điên rồi. Đừng có ngắt lời ý tôi, là quan hệ này quá trực tiếp như giá họa cho người vậy. Và lại hoàng hậu không có con, anh chết thì có lợi gì cho à? Muốn làm thái hậu à? Ý nàng là có người muốn mượn dao giết người, vừa muốn hại trẫm, vừa muốn nhân tiện loại bỏ thừa tướng và hoàng hậu trong một đòn. Bingo. Ta đang suy nghĩ, trước đây ta phát bệnh, có phải chính là để khiêu khích quan hệ giữa bệ hạ và hoàng hậu? Bệ hạ quý phi nương nương dẫn theo thái tử điện hạ, đột nhiên đến ngoài cửa lãnh cung, nói muốn cầu kiến bệ hạ. Nửa đêm nàng dẫn theo thái tử làm gì cho nàng vào? Ta đến xem nửa đêm khuya khoắt nàng định hát vở gì. Thần thiếp tham kiến bệ hạ, nghe nói bệ hạ đêm khuya đến lãnh cung. Thần thiếp thật không yên tâm bệnh điên của Uyển Tần muội muội. Nếu lại phát tổn hại long thể thì làm sao? Huống hồ thái tử lâu rồi chưa gặp bệ hạ đêm khóc om sòm đòi phụ hoàng. Nhi thần thỉnh an phụ hoàng, nhi thần nhớ phụ hoàng. Trẫm khỏe lắm, đêm khuya gió lùa, thái tử thân yếu. Nàng dẫn nó về nghỉ ngơi đi. Bệ hạ sắc mặt người trông vẫn tiểu tụy. Hay là di giá đến cung thần thiếp đi, thần thiếp đã hầm canh an thần cho người rồi. Ôi nửa đêm rồi mà cửa lãnh cung náo nhiệt còn hơn chợ rau. Uyển muội muội em tỉnh táo rồi, bệ hạ em phải phục anh rồi đấy. Lần trước ở tẩm cung bệ hạ thì hoàng hậu lập tức chạy đến, lần này ở lãnh cung quý phi cũng đi cùng anh trước sau bệ hạ. Người có DPS đính trên người hay trên đầu có camera giám sát? Vậy cái gì camera giám sát? Ý là bên cạnh người có quá nhiều gián điệp đấy. Lần trước em nói trong phim truyền hình anh sống không qua một tập, xem ra trong phim ngắn anh cũng sống không qua một tập. Hương có độc, sao biết canh an thần này có độc hay không? Bệ hạ, lão nô oan ức, lão nô tuyệt đối không có giấm dúi gì. Lão nô không phải gián điệp. Cút về. Vâng, đã bệ hạ muốn nghỉ ngơi ở lãnh cung. Thần thiếp không quấy rầy nữa, thần thiếp cáo lui. Khoan tay thái tử sao vậy? Không sao, là Bạch Thần Tiên. Bạch Thần Tiên nói thái tử mệnh mang sát khí, trích một chút máu là để cầu phúc cho bệ hạ ngăn tai. Cái gì cơ vạn niên huyết, một cái một nửa thọ mệnh. Đây không phải cầu phúc, đây là rút dương thọ. Con yêu đạo này giờ đi chém ngay. Đã là cầu phúc, vậy thì đưa thái tử về nghỉ ngơi cho tốt đi. Vừa rồi sao chặn trẫm?
Chúng đầu độc chấm thì thôi cũng được lại dám động vào thái tử. Bệ hạ bình tĩnh trước khi lật bàn, còn 3 việc phải làm. Thứ nhất, bắt gián điệp định hướng Vương Công Công, ông cần diễn với bệ hạ vài vở. Khi các nô tỳ khác nhau trực ban, hãy nói những lời như muốn bí mật gặp thừa tướng, phế bỏ hoàng hậu. Diệu đây gọi là đánh rắn động cỏ, lão nô tối nay sẽ làm. Đây gọi là kiểm soát biến số, ngày mai xem bên ngoài đồn gì là biết ai là gián điệp của ai. Thứ hai, bệ hạ cứ nói nhớ con, triệu kiến thái tử, lui hết kẻ khác, hỏi riêng nó. Hỏi nó về vết thương trên tay, vết thương đó quá quái lạ phải làm rõ. Bạch thần tiên kia rốt cuộc đã làm gì thái tử? Còn về việc thứ ba, sáng sớm mai, tôi sẽ đích thân đến Thái Y viện gặp gỡ. Gặp vị Trương viện thủ kia. Dĩnh Nhi, nói cho phụ hoàng, còn đau không đau ạ? Nhưng mẫu phi nói Bạch gia gia là tiên sống. Trích một chút máu thì có thể thay phụ hoàng ngăn tai họa. Vậy sau khi Bạch lão lấy máu của con xong đã làm gì? Là đem đi làm pháp sự hay vẽ phù? Không vẽ phù Bạch gia gia nói máu này là cho người uống. Đại bổ ạ. Uyển Tần nương nương người chẳng phải ở lãnh cung sao? Lão thần tham kiến Uyển Tần nương nương. Thái Y viện trọng địa, nương nương phượng thể bất hòa, hay là đừng. Sông núi trăm năm, 3.000 nhung hương, 2.000 linh chi, 5.000 Trương viện thủ. Bát canh thập toàn đại bổ này ông định cho ai uống? Đây là vi thần phối chế tinh tâm cho bệ hạ để cố bản bồi nguyên. Nương nương không hiểu ý lý, xin hãy đặt xuống. Ta không hiểu ý lý, bệ hạ chóng mặt buồn nôn, kết mạc mắt sung huyết, suy nhược thần kinh. Thậm chí kèm tê liệt từng cơn, rõ ràng là độc tố nặng ứ trệ trong cơ thể. Ông lại kê loại thuốc đại nhiệt đại táo này, ông chê người chết chưa đủ nhanh sao phóng túng? Ngươi một phế phi lãnh cung, dám chạy đến Thái Y viện ngậm máu phun người. Lão thần ở Thái Y viện 30 năm, 30. Hoặc ông là lang băm, hoặc ông muốn bệ hạ chết sớm. Vương viện thủ khuyên ông trong thời gian có hạn mau khai báo vấn đề. Có thể vẫn còn cơ hội đổi mệnh đấy. Toàn là lời điên rồ, không dám nói gì khác. Nhưng ở Thái Y viện này lão thần vẫn nói được. Người đâu đem điên nhân này bắt lại, đợi đã. Hoàng hậu nương nương phương phi lãnh cung này náo loạn Thái Y viện, xé đơn thuốc của bệ hạ. Còn ngông cuồng nguyền rủa bệ hạ, xin nương nương làm chủ. Nhốt nàng vào tử lao. Uyển Tần ngươi không ở yên lãnh cung, chạy đến đây làm loạn cái gì? Hoàng hậu nương nương đến thật đúng lúc, thiếp vừa chặn cho thừa tướng phủ một cuộc khủng hoảng PR khổng lồ. Người nên cảm ơn thiếp đó ý gì? Bệ hạ trúng độc, Thái Y viện kiểm tra không ra đơn thuốc lang băm kê. Còn đẩy nhanh quá trình hương trên là người dâng, viện thủ này cũng là người của thừa tướng. Người nói nếu bệ hạ duỗi hai chân giá băng, cái nồi đen to lớn này, nương nương và thừa tướng gánh lưng gãy luôn. Nương nương đừng nghe nó nói nhảm, lão thần đối với thừa tướng và bệ hạ đều một lòng trung thành, tuyệt không nửa phần khác lòng. Trung tâm là dựa vào miệng nói à, bản cung từ trước đến nay luôn ngạc nhiên. Bệnh của bệ hạ vì sao các ngươi mãi không chữa khỏi? Cái này, bệ hạ là tích lao thành tật. Lão thần chỉ có thể tận lực mà thôi. Hắn không phải giống mình, xuyên không đến chứ? Sao mình lại không nhìn thấy? Uyển Tần, bản cung không quan tâm ngươi điên thật hay điên giả. Giang Sơn đại tiền tuyệt không thể loạn lúc này, nếu ngươi thật sự có thể chữa khỏi bệ hạ thì khép chặt miệng lại mà chữa cho tốt. Nếu phát hiện ngươi nhân cơ hội tranh sủng mê hoặc quân tâm, bản cung có 1.000 cách giết ngươi. Yên tâm, em không có hứng thú với cái hoàng thượng già nua yêu đương kia của chị đâu. Em chỉ có hứng thú với việc sống tiếp thôi. Hoàng hậu nương nương đối ám hiệu đi. Cung đình ngọc dịch tử đồ điên. Bắt được rồi nương nương, thần kỳ thật sự bắt được rồi. Là ai? Là Tiểu Lộc Tử. Bệ hạ giả vờ muốn hỉ, chính là hắn trực ban. Kết quả sáng sớm hôm nay, Thẩm Quý phi liền bưng canh nhân sâm ngàn năm, khóc lóc ngoài dưỡng tâm điện. Độc phụ quả nhiên cài gián điệp bên cạnh chấm hạ chiếu chém Tiểu Lộc Tử trước. Sở Thụy Thẩm Quý phi dám phong hiệu xuống, tần bệ hạ xung động là ma quỷ. Khó khăn lắm mới sàng lọc ra con Trojan này, anh xóa thẳng đi thì uổng quá. Mộc gì gỡ cái gì, Uyển Nhi ở cùng nàng, mỗi ngày chấm phải học mấy từ mới. Ý là gián điệp lưu lại còn có ích, dùng nó để truyền tin giả. Nương nương cao minh, coi nội gián thành ống loa truyền âm của chúng ta. Nương nương, sáng nay Thái Y viện báo về, Trương viện thủ đêm qua treo cổ tự vẫn trong phòng riêng rồi. Trên bàn còn để lại di thư, nói là không chữa được bệnh cho bệ hạ, vì lương tâm tự tận. Vì lương tâm tự tận. Rõ ràng là bị diệt khẩu, di thư là viết thay. Điều quan trọng là kẻ giết hắn muốn chúng ta nghĩ ai đã giết, để chúng ta tưởng thừa tướng và hoàng hậu vì tự bảo vệ mình mà diệt khẩu. Hai đó thông minh hơn hoàng đế nhiều, cái hoàng đế này nên do người làm.
Nương nương đừng nói nhảm, lão nô thật sự sợ người rồi. Khinh người quá đáng. Lão thừa tướng khinh người quá đáng. Chấm trúng độc là Hương hoàng hậu dâng tặng, Trương viện thủ bị chúng giết người diệt khẩu. Chấm bệnh đã sâu, lẽ nào để mặc cho thừa tướng phủ mặc sức tung hoành. Chấm không chịu nổi nữa. Phàm là khẩu dụ của chấm hãy đưa cho cấm quân thống lĩnh, để hắn ngầm điều binh, chấm ngày mai sẽ hạ chiếu phế hậu. Tịch thu thừa tướng phủ. Bệ hạ diễn xuất này, Oscar năm sau không xem là ai. Xong rồi, mùi câu này coi như đã được nuốt vào. Nương nương, nô tài nghe rõ ràng bệ hạ nói ngày mai sẽ hạ chiếu phế hậu. Còn tịch thu thừa tướng phủ nữa. Ngươi quả thật nghe rõ. Bệ hạ cuối cùng cũng động thủ với con đàn bà tiện và con cáo già đó rồi. Ngàn vạn lần đúng, bệ hạ thậm chí đang điều cấm quân rồi. Tốt, cực tốt. Đã bệ hạ động sát tâm, vậy bản cung sẽ thêm dầu vào lửa cho bệ hạ. Tiểu Lộc Tử lập tức cầm thẻ bài của bản cung, đưa tin cho phụ thân và mấy vị đại nhân thân thiết trong triều, để họ ngày mai sáng chiều liên danh, tố cáo thừa tướng kết bè kết phái, hại long thể. Bản cung muốn hoàng hậu cả đời không thể ngẩng đầu lên. Nương nương, người thật sự đến Thái Hòa điện sao? Hậu cung can chính là đại tội đấy. Nếu bị triều thần nhận ra. Sợ gì, hôm nay là trận sói săn tinh tế nhất trong lịch sử đại tiền triều của các ngươi đấy. Ta không tự mình ra hàng đầu hóng dưa, sao đối được với cái cục diện ta đã thức đêm mày. Thẩm quý phi sân khấu đã dựng xong cho ngươi rồi. Xem cha ngươi hôm nay ở triều đường làm sao tự đào hố chôn mình. Bệ hạ thần tố cáo thừa tướng kết bè kết phái, thao túng triều chính. Trương viện thủ ở Thái Y viện hại long thể, ắt là bị hắn sai khiến. Nay Trương viện thủ chưa kết tội đã tự sát, chết không có chứng cứ. Lang tử dã tâm của thừa tướng hiển nhiên rõ ràng. Xin bệ hạ lập tức hạ chiếu xử lý, để an thiên hạ. Xin bệ hạ nghiêm trừng kẻ gian. Tên gian thần. Mẹ kiếp, đây rõ ràng là thức đêm tăng ca, bị giận đến mức thọ mệnh giảm mạnh, một xã xúc kỳ cựu đấy. Lão già này ngốc ngốc bị lôi ra làm trâu làm ngựa thôi. Thừa tướng Thẩm đại nhân tố cáo ngươi mưu phản, ngươi có gì để nói? Bệ hạ, lão thần rất bận thủy hoạn ở Giang Nam, quân hướng ở Tây Bắc. Còn chương trình khoa cử năm nay, lão thần 3 ngày chưa chợp mắt. Thực sự không có thời gian nghe Thẩm đại nhân ở đây nói nhảm. Sắp chết đến nơi còn dám ngông cuồng. Thẩm đại nhân nói lão thần kết bè kết phái, đó là lão thần đang làm việc cho bệ hạ, như ngươi thì sao? Là ngươi năm ngoái biển thủ tiền cứu trợ, hại chết các tang, lão thần vốn định đợi tai họa qua mới xử lý, đã ngươi hôm nay tự nhảy ra, vậy tiện thể kết án luôn đi. Không thể nào bệ hạ. Đây là vu cáo. Bệ hạ, ngươi chẳng phải định tịch thu thừa tướng phủ sao? Chấm khi nào nói muốn tịch thu thừa tướng phủ, lẽ nào ngươi còn cài gián điệp bên cạnh chấm? Áp giải Thẩm thượng thư và đồng đảng xuống. Thẩm quý phi sức phong hiệu, nuốt vào lãnh cung. Chờ phát lạc. Được lắm, Lục Cảnh Uyên chơi đẹp ghê, thả ta ra. Ta là mẹ ruột của thái tử, ta phải gặp hoàng thượng, đám chó nô tài các ngươi. Đợi thái tử Dĩnh Nhi đăng cơ làm hoàng đế, bản cung sẽ băm các ngươi thành ngàn mảnh. Tiết kiệm sức đi. Ngươi còn lèo bèo thế này, không chừng ngày mai thái tử không còn là thái tử đâu. Là ngươi, con điên lãnh cung, liên kết với hoàng hậu hại cha ta. Ngươi dám đối đầu Thẩm gia ta hại à? Cha ngươi biển thủ quân hướng là ta cầm tay hắn làm chắc, ngươi cài Tiểu Lộc Tử bên cạnh hoàng thượng là ta ép ngươi. Cái IQ của ngươi sống đến bây giờ toàn nhờ hoàng thượng niệm tình cũ. Đừng có ngươi nữa, kẻ chủ mưu đến cha ngươi cũng muốn diệt khẩu. Ngươi tưởng âm mưu này chỉ nhắm vào hoàng đế và thừa tướng à? Phụ triều chi hạ vô hòa noãn. Thái tử bây giờ tình thế nguy hiểm gấp 1 vạn lần ngươi. Doanh nhi của ta giờ ở cung hoàng hậu, con đàn bà đó đã ghen tị ta có hoàng tử. Nhưng ngươi làm vậy hầu hạ Doanh nhi của ta, nếu nó bị hoàng hậu hại thì làm sao? Nói ngươi ngu là không sai, hoàng hậu thông minh hơn ngươi nhiều. Bệ hạ chúng độc rõ ràng giá họa nhân gia, hoàng hậu không hề mắc bẫy. Ngươi có ý gì? Ý là hoàng hậu giờ là vệ sĩ lớn nhất của thái tử. Nếu trên địa bàn của bà ấy thái tử xảy ra chuyện, bà ấy là bùn rơi vào quần, không phải phân cũng là phân, nên hoàng hậu không chỉ không hại thái tử, để rửa sạch nghi ngờ của mình. Bà ấy thậm chí phải dùng mạng bảo vệ thái tử. Bây giờ chỉ có ta mới có thể cứu con ngươi. Ta sẽ thay ngươi xác nhận an toàn của thái tử, nhưng đổi lại, ngươi phải nói không sót một chữ cái Bạch Thần Tiên kia. Rốt cuộc đã làm gì với thái tử, tại sao hắn lại cắt cổ tay thái tử dâng máu? Bạch Thần Tiên là quốc sư, hắn nói thái tử mệnh cách kỳ đặc, nên hiển linh cầu phúc cho bệ hạ.
Nhưng Doanh Nhi lén nói với ta, Bạch Thần Tiên nói máu đó là cho quý nhân uống. Cho quý nhân nào uống cẩn thận. Cẩn thận. Lưu Tứ ca cứu mạng. Thân thủ không tệ đấy, anh là ai? Thuộc hạ phụng lệnh hoàng hậu nương nương và thừa tướng đại nhân. Ngầm bảo vệ thay nương nương. Ô, hoàng hậu không nhớ thủ. Phát cho mình một vệ sĩ 5 lệnh đầy cấp. Thấy chưa, có người chê ngươi nói nhiều. Mà ngươi còn muốn bảo vệ họ. Ta nói hết, gặp Bạch Thần Tiên một lần khó hơn gặp bệ hạ. Ta thật không biết máu đó cho ai uống, lần phóng huyết cầu phúc đó, vốn là Bạch Thần Tiên chủ động tìm ta. Chủ động tìm ngươi. Bạch Thân là người thừa tướng tiến cử. Nếu hắn thực sự là tử trung của thừa tướng, ngươi nghĩ hắn có thể chủ động giúp một quý phi có thái không? Hắn tuyệt không phải người của thừa tướng năm ngoái khi lễ Kỳ Thiên đại điển. Hắn chủ động chặn ta, nói thừa tướng sớm muộn cũng phế thái tử lập trừ quân khác. Và lại hắn nói bệ hạ chuyên sủng ta, nên hắn đoán thái tử kế nhiệm là con thứ 12 của ta. Hắn đưa ta một gói thuốc, nói đây là loại thuốc kỳ môn Tây vực, để ta tìm Trương viện thủ phối hợp hạ thuốc. Hắn nói chỉ cần ngươi uống vào, sẽ phát điên đi xông vào hoàng hậu. Vậy không chỉ loại bỏ được mối đe dọa lớn nhất là ngươi, còn có thể khích bác mối quan hệ giữa bệ hạ và hoàng hậu. Một năm trước nguyên chủ phát điên khích bác đế hậu độc dược mãn tính, thái tử phóng huyết, Trương viện thủ diệt khẩu. Hóa ra là vậy, hết chuyện này đến chuyện kia, từ đầu chí cuối, toàn là Bạch Thần Tiên một mình đứng sau dàn xếp. Cô đi đâu vậy, còn ta thì sao? Đám sát thủ kia còn đến giết ta đấy. Ngoan ngoãn ở lãnh cung đi, chỉ cần ngươi không chạy bệnh, đây là nơi an toàn nhất hiện giờ của ngươi. Ngươi ở đây canh quý phi tốt, cô ấy là nhân chứng của chúng ta, cho dù là một con ruồi cũng không được bay vào viện này. Thuộc hạ tuân lệnh. Vậy nương nương người định đi đâu? Ta đi lật bàn. Đã đến lúc trao đổi thực sự với bệ hạ và hoàng hậu rồi. Uyển Nhi sao nàng đến đây? Không có quy củ, còn mang theo binh khí bằng hữu lữ, ai cho phép anh ta vào? Lão nô không chặn được. Thôi được rồi. Hai vị đừng diễn nữa, hôm nay ta đến là để vạch trần các chiêu trò liên hoàn trong cung này. Bệ hạ, một năm trước em phát điên là do Thẩm quý phi bị Bạch Thần Tiên kích động mà hạ thuốc điên. Bạch Thần Tiên bảo Thẩm quý phi hạ thuốc tạo loạn, nhất chiều một đòn ba, mục đích vừa trừ được phi tử yêu nhất của bệ hạ, vừa ly gián đế hậu. Hoàng hậu nương nương thông minh không chỉ thế, độc mãn tính, là Bạch Thần Tiên thấy hoàng hậu cấm hương, nhân cơ hội hạ thuốc cổ tay thái tử bị phóng huyết cũng là Bạch Thần Tiên làm. Vừa rồi em và Thẩm quý phi gặp sát thủ, đa số là Bạch Thần Tiên làm. Uyển Nhi nàng có bị thương không? Cái tên yêu đạo này bây giờ điều cấm quân bình loạn quốc sư phủ. Hoàng hậu nương nương, Bạch Thần Tiên dù sao cũng là thừa tướng, cực lực tiến cử cho bệ hạ, lai lịch của hắn, thừa tướng phủ ban đầu có thật sự điều tra rõ không? Bệ hạ thích đạo giáo, vị Bạch Thần Tiên này là phụ thân nhiều năm trước khi nhậm chức ở địa phương đã quen biết. Năm đó phụ thân đích thân phái người điều tra lai lịch của hắn, chỉ là một đạo sĩ thanh tu bình thường, tinh thông chút thuật dưỡng sinh luyện đan thôi. Đạo lý thanh tu bình thường, nương nương bây giờ cơ bản có thể khẳng định, vị Bạch Thần Tiên này từ sớm đã phản bội thừa tướng. Thừa tướng chẳng qua chỉ là cái bậc đệm hắn dùng để tiếp cận hoàng tuyền, che mắt người mà thôi. Người trong mộng làm sao có thể nhìn thấu chân tình? Lẽ nào quả thật là phong vân che vụ nhìn trời? Vì em có một bí mật. Em có thể nhìn thấy tuổi thọ đếm ngược của tất cả mọi người. Uyển Nhi nàng có phải 2 ngày này mệt quá, bệnh điên lại tái phát rồi không? Tuổi thọ đếm ngược cái gì bệ hạ, em biết nghe có vẻ rất ngốc. Nhưng em không điên, trên đầu anh con số ban đầu là 30 ngày. Em và Vương Hữu Lộc ghi nhận là 31 ngày, bây giờ thời gian của anh là 90 ngày. 90 ngày hoang đường tử bất ngữ quái lực loạn thần Uyển Tần. Nàng dù muốn lập công, cũng không cần bịa ra chuyện vô lý thế này. Châu quản sự lãnh cung tại sao lại đột tử sau khi em nói trong một ngày sẽ đi? Trương viện thủ thái y viện, em lại dựa vào đâu dám đoán trước mặt mọi người thời gian hắn không nhiều. Vì em thật sự nhìn thấy ngày chết trên đầu họ. Nhưng trong cung này, duy chỉ có hoàng hậu nương nương, em không nhìn thấy bất kỳ con số nào. Ngươi không nhìn thấy con số của bản cung, ban đầu em tưởng mắt em bị BUG. Mãi đến hôm đó ở thái y viện, em mới phát hiện thứ thực sự gây nhiễu tầm nhìn em. Là viên ngọc bội trên thắt lưng nương nương. Viên ngọc này là khi bản cung vào cung trước, phụ thân dẫn binh tiêu diệt một bọn cường khấu Tây vực, ngẫu nhiên thu được. Phụ thân thấy nó đông ấm hạ mát, là bảo vật, mới tìm thợ mài thành ngọc bội tặng bản cung phòng thân. Nương nương, nếu người không phiền, có thể tháo xuống đưa cho bệ hạ trước được không? Là người thật là người, Uyển Tần. Nàng nhìn thấy gì bệ hạ? Con số của hoàng hậu nương nương cũng là 90 năm. Vương Hữu Lộc, hoàng hậu và chúng ta, thọ mệnh đều dừng chính xác cùng một ngày. Điều này nói lên điều gì? Sau 90 ngày sẽ xảy ra một sự kiện cực kỳ đáng sợ, cho dù là mưu nghịch bức cung hay đổ lục hoàng thành, tóm lại sau 90 ngày, chúng ta bị diệt cả nhóm. Có người muốn 3 tháng sau, triệt để lật đổ Giang Sơn đại tiền của trẫm. Nương nương, viên ngọc bội này người nhất định phải bảo quản tốt, ngàn vạn lần đừng rời thân. Đeo ngọc này, viên ngọc này phía sau có chuyện lớn. Tốt, bản cung nhớ rồi. Không đúng, logic không khớp, nếu sau 90 ngày là cuộc đại đồ sát hết cha lẫn con.
Chúng ta đều phải chết, vậy còn thái tử lần trước em gặp thái tử, thọ mệnh từ 50 năm đột nhiên thành 25 năm. Nếu sau 90 ngày hoàng thành sụp đổ, thọ mệnh thái tử phải giống chúng ta, cũng 90 ngày mới đúng. Tổng không thể là cục diện do tiểu thái tử bày ra chứ bệ hạ. Hoàng hậu nương nương, em phải lập tức gặp thái tử. Hoàng hậu nương nương. Nhi thần thỉnh an phụ hoàng mẫu hậu. 12,5 năm lại giảm một nửa, Vương Nhi sao thế? Thái tử còn bao nhiêu bệ hạ? 12,5 năm từ ban đầu 50 năm giảm xuống 25 năm. Giờ lại giảm xuống 12,5 năm, vì sao Danh Nhi và chúng ta khác nhau? Nương nương, người cho em nghĩ chút đã. Điện hạ, tình hình có biến. Trong cung đột nhiên xuất hiện một biến số, là Phương Phi trong lãnh cung. Phương Phi là cô Uyển Tần đó. Cô ta không biết dùng yêu pháp gì, lại điều tra ra Hương có vấn đề, ép chết Trương viện thủ, còn mượn tay hoàng thượng tống Thẩm Quý Phi vào ngục chúng ta cài người trong cung. Bị cô ta nhổ sạch 7-8 phần rồi. Phương Phi thú vị, trước đó xác định là điên thật. Do dược sư đích thân điều chế, chắc chắn điên cả năm trời, đến chó cũng không ngửi nổi. Nhưng không biết sao, trong một đêm liền khỏi, tư duy cực kỳ rõ ràng. Hơn nữa dường như còn có thể tiên đoán tương lai. Điên rồi trong một đêm lại khỏi, đột nhiên nắm vững y thuật tuyệt thế. Cảm giác quen thuộc làm sao? Điện hạ ý là, có phải giống bản vương không? Một đêm trở giấc, từ một vương gia phế vật người người có thể bắt nạt, biến thành như bây giờ, anh minh thần võ, tính không một sai. Ông trời đãi ta không bạc. Lại sắp xếp một đồng hương đến cưới bản vương, bây giờ cơ bản có thể xác định, tuổi thọ thái tử cứ giảm một nửa, chắc chắn là can thiệp nhân tạo. Chúng ta hãy suy ngược động cơ. Nếu 90 ngày sau bệ hạ đi đời, có phải thái tử kế vị không? Đi sao là đi, là ý băng hà. Bệ hạ băng hà thái tử kế vị. Nếu thái tử cũng không còn, ai kế vị hoàng đế tiếp theo? Bệ hạ chỉ có một người con. Xếp theo thứ tự, nếu bệ hạ và thái tử đều không còn, kế vị thuận tự là tứ vương gia. Tứ vương gia. Ông anh phế vật của trẫm sao còn có thể so với hắn phế vật à? Lời này không nên nói đâu, tứ hoàng huynh từ nhỏ không học không hành, trẫm vẫn còn mạnh hơn hắn chút. Bệ hạ không cảm thấy mấy năm gần đây tứ vương gia như đã đổi thành một người khác sao? Đổi người trước đây quả thật rất hoang đường. Nhưng khoảng 2 năm trước, hắn đột nhiên thay đổi, không chỉ bắt đầu tích cực tham gia chính sự, thậm chí mấy lần trên triều đường chủ động xin lệnh, muốn lãnh binh ra ngoài đánh trận, có thể có chuyện này. Nhưng hắn hoàn toàn không có kinh nghiệm dẫn binh, nhiệm thứ tướng sợ hắn xảy ra biến cố, mới bác bỏ yêu cầu của hắn. Phụ thân lúc đó liền cảm thấy tứ vương gia dã tâm không nhỏ, mấy lần khuyên bệ hạ phải đề phòng hắn. Nhưng bệ hạ đều nói phụ thân đa lo, ông già này cười cái gì? Cút ra ngoài giữ cửa, lão nô đáng chết, lão nô cút ngay. 2 năm trước đột nhiên như đổi thành người khác, tích cực tham dự chính sự, thử nắm quân quyền rồi lại núp giả ngu dại. Có phải giống mình không? Hắn cũng là người xuyên không? Hơn nữa hắn đến trước mình 2 năm, có một hệ thống cao cấp hơn mình, một hệ thống có thể hấp thụ tuổi thọ người khác. Bệ hạ nương nương, chúng ta rắc rối lớn rồi, đối thủ của chúng ta hoàn toàn không phải đám loạn thần tặc tử bình thường. Chúng ta đang đối phó là một thằng đã bơi 2 năm, điểm kỹ năng đã mắc, là một quái vật mãn cấp. Nương nương ngọc bội. Đã viên thiên thạch ngoại lai này có thể chặn tín hiệu, chặn năng lực nhìn tuổi thọ của em. Vậy nó đại khái cũng có thể chặn cơ chế hệ thống hấp thụ tuổi thọ của đối phương. Bản cung sẽ cho người đưa cho Danh Nhi, chỉ cần ngọc bội phát huy tác dụng, thời gian thọ mệnh thái tử sẽ không bị hấp thụ nữa, thậm chí có thể khôi phục. Đại Phú Sơn ngọc bội thật sự có thần hiệu như vậy. Đã điều tra ra nguồn gốc, trẫm tuyệt không ngồi chờ chết. Vương Hữu Lộc truyền ý chỉ của trẫm, lập tức điều tập 3.000 cấm quân, theo trẫm đạp bằng đạo quán ngoại ô, bắt Bạch Thần Tiên và tên trụy lạc đó, giam vào Kim Thương lão nô tuân chỉ khoan. Bệ hạ tam tư điều động đại phê cấm quân ra khỏi thành, đây không phải chuyện nhỏ. Việc này nhất định kinh động triều dã, tứ vương gia đã bày cái bẫy lớn thế này, chắc chắn đã có chuẩn bị. Việc này phải lập tức triệu kiến thừa tướng vào cung bàn bạc. Bàn bạc, chấm điều động cấm quân cung vệ hoàng thành đi bắt nghịch tặc, còn phải xem sắc mặt thừa tướng. Đợi thừa tướng gật đầu sao? Bệ hạ minh giám, thần thiếp tuyệt không có ý đó. Bệ hạ đến lúc này rồi, còn ở đây giận hờn trẻ con. Nương nương nói đúng, anh giờ phái cấm quân đi thuần túy là nộp đầu cho hắn. Chấm đường đường tiên tử chi sư, dẹp một đạo quán mà gọi là nộp đầu. Tứ vương gia nếu giống em, là một kẻ điên mang hệ thống, hắn bơi lâu vậy mà không tính ra anh. Phát hiện chân tướng rồi muốn lật bàn ư? Bây giờ phòng vệ duy nhất ở kinh thành là cấm quân, anh đem chủ lực điều đi đánh giã, nội bộ kinh thành trống rỗng. Nếu đối phương đã đề phòng từ trước, nhân cơ hội dẫn người trực tiếp đánh vào hoàng cung, gọi là gì biết không? Cười cái gì đây, gọi là bị người đánh úp nhà, đến lúc đó cả nhà các anh bị cuốn đi một đợt. Đến cả pha lê cũng giữ không nổi. Pha lê nhà ai? Tóm lại, địch ngầm ta tỏ, mù quáng xuất kích là tự dâng đầu. Chúng ta không chỉ không thể động dụng cấm quân để đánh động cỏ, mà còn phải giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Vậy chẳng lẽ cứ thế chờ 90 ngày sau bị người mặc sức xẻ thịt? Đương nhiên không.
Hắn đã có thể dùng Bạch Thần Tiên thăm dò ta, chúng ta sao không thể ngược lại thăm dò hắn? Em không chỉ phải làm rõ cơ chế hấp thụ tuổi thọ kia của hắn rốt cuộc vận hành ra sao, em còn phải dò bí mật của Tứ Vương gia kia xem hắn trước khi xuyên không rốt cuộc làm gì, hệ thống của hắn cấu hình thế nào. Uyển Nhi, nàng định dò hắn thế nào? Rất đơn giản, đã là đồng hương, vậy dùng ám ngữ chỉ đồng hương mới hiểu, hạ phong chiến thư cho hắn. Nương nương yên tâm, viên ngọc bội này ở trong tay em có công dụng lớn. Nó sẽ là quân bài cuối cùng giúp chúng ta triệt để khắc chế tên yêu đạo đó, hoàn thành phản sát. Xin đừng phát ra tiếng, không phát tiếng, không phát tiếng. Tăng rồi, con số đang nhảy ngược về. Tuổi thọ bị hút trước đó đều quay về rồi, thật tuyệt vời. Vậy thái tử sẽ không bị đi nữa, đúng không bệ hạ? Cái gì? Là ai còn có thể nuốt năng lượng hệ thống của bản vương, là ai đang làm trò? Bây giờ công thủ đảo nghịch lão tứ nhà anh chắc chắn đã cảm nhận được tuổi thọ đang chảy mất. Giờ là lúc hắn hoảng loạn nhất và không hiểu nhất. Lão Hương, ngươi lấy máu làm môi giới, nuốt dương thọ chơi xịn lắm đấy, nhưng phần mềm gian lận của tôi mạnh hơn ngươi. Cảm giác sinh mệnh lực bị rút ngược ra khỏi thân thể, có sướng không? Nếu không muốn bị rút cạn, tối nay giờ tí, cổng chính dương, đơn solo. Đã là cuộc đối đầu hacker, vậy phải dùng kênh đặc biệt, bệ hạ gọi Tiểu Lộc công công vào đi. Nuôi lâu thế rồi, đến lúc để nó chạy chân rồi. Dùng chó của lão tứ để cắn lão tứ giết người, chu tâm vẫn phải là em. Ai là Uyển Tần nương nương trước mặt bệ hạ? Nói rõ tên tuổi, bảo nô tài nhất định phải đích thân trao cho người. Nương nương còn nói cô ta vừa nhìn là hiểu. Đều biết hết là sinh mệnh hắn khắc chế ta, còn có quyền hạn cao hơn. Đáng nể, 200 năm. Cái lão già này, tự coi mình là rùa nuôi à? Lão tứ quả nhiên còn trọng tình, đợi chẫm trách hắn vài câu, để hắn chết minh bạch. Bệ hạ, theo kinh nghiệm máu nước mắt nhiều năm xem phim truyền hình và lướt phim ngắn của em, phản diện thường chết do nói nhiều, mà chính diện hay chết do thánh mẫu. Lúc này tuyệt không thể có lòng đàn bà có thể ra tay thì đừng có nói nhiều. Lỡ hắn cầm sẵn lóa mắt hay đại chiêu phòng bị thì sao? Đừng nói nhảm, toàn thể có lệnh bắn tên bắn hắn thành nhím cho ta. Hù tay rất tốt, bắn nữa cho ta phủ kín không góc chết. Xong rồi. Bình thường không đắc tội ai. Bệ hạ nương nương, người chết không phải Tứ Vương gia, là tên đạo sĩ Bạch Thần Tiên. Hỗ dược lão tứ tìm tâm phúc của mình để làm bia đỡ đạn. Không đúng, logic hoàn toàn không khớp. Uyển Nhi sao thế? Tuy không phải lão tứ, nhưng dù sao cũng trừ được tên yêu đạo Bạch Thần Tiên, nhưng vừa rồi em rõ ràng thấy con số tuổi thọ còn lại trên đầu hắn là chính xác 200 năm. Hiểu rồi, một người phàm sao có thể có 200 năm dương thọ? Chỉ có một khả năng, Bạch Thần Tiên chính vì được trao tuổi thọ mới nhảy việc sang phục vụ Tứ Vương gia. Uyển Nhi, như em nói, lão tứ đã dùng tuổi thọ mua chuộc tên yêu đạo. Vậy hắn cũng có thể mua chuộc người khác, đám thần tử dưới tay trẫm, không biết bao nhiêu là người của hắn. Vậy không đơn giản sao? Ngày mai em sẽ khám sức khỏe cho các vị đại nhân. Ha ha ha, Uyển Nhi khám sức khỏe là ý gì? Chư khanh, gần đây triều đông sự vụ phồn đa. Trẫm thấy tất sự khó nhọc của bách quan, đặc mệnh Uyển Phi hôm nay tại Thái Hòa Điện này sẽ tiến hành một lần trần mạch định kỳ cho chư vị hãn từ ngũ phẩm trở lên đại viên lên trước bắt mạch. Thần đẳng khấu tạ thiên ân. E rằng có mỡ máu cao và gan nhiễm mỡ, sau này bớt đến giáo phường tự uống rượu hoa đi. Về nhà ăn nhiều cải thảo lục, tiếp theo lão phu không uống rượu hoa. Không có uống rượu hoa đâu. Lưỡi nhạt trắng, túi mắt thâm đen, cộng thêm đại nhân đã liếm môi mấy lần rồi. Nhịn không nổi đúng không? Tiểu tiện nhiều, gấp không hết. Sau này phải tắm nắng nhiều, vận động ra mồ hôi nhiều. Đám lão già này, bình thường ra dáng người, hóa ra trong bóng tối thân thể yếu thế. Tiếp theo lão thần lương nương rồi. Lão thần mỗi sáng dậy sớm tập võ, thân thể rắn chắc lắm. Đáng nể, 185 năm. Mua chuộc cả lãnh đạo bộ binh rồi. Thượng thư đại nhân quả nhiên khí huyết sung mãn, thân thể khỏe lắm. Chỉ có điều can hỏa hơi vượng, tôi kê cho ngài 2 phương trà giải nhiệt, ngày thường uống vào là được. Tiếp theo đa tạ nương nương. Bệ hạ khám xong rồi, hôm nay đại viên ngũ phẩm trở lên có mặt tổng cộng 64 người, trong đó tuổi thọ vượt 120 năm có đúng 12 người bộ binh, lực lệ, tuần phòng doanh.
Lão tứ đã đào rỗng chiều đường trẫm rồi, ngày mai liền hạ chiếu, chém đầu 12 tên loạn thần tặc tử này. Bệ hạ chém uổng quá. Uyển Nhi nói đúng. Chúng ta sao không tương kế tự kế, lợi dụng họ truyền tin tức giả cho tứ vương gia. Chi kỷ của em là nương nương. Bệ hạ, người xem lại lý lịch của 12 người này, có phát hiện điểm chung nào không? Trong 12 người này, không một ai là môn sinh của thừa tướng, cũng không một ai có mối quan hệ lợi ích nào với mẫu tộc của hoàng hậu nương nương là trẫm. Đang nghi rồi, từ đầu mấy năm nay thật khiến nàng chịu ấm ức rồi. Ngày mai sẽ cùng thân gia bàn bạc kế sách phá cục, thần thiếp và phụ thân nhất định sẽ cùng bệ hạ cộng tồn vong. Tam giác sắt mạnh nhất đại tiền cuối cùng đã chính thức hình thành. Lão tứ, anh chuẩn bị chưa? Hệ thống phiên bản 2.0 cập nhật hoàn tất. Cái phần mềm gian lận tã rách của anh cũng biết quay lại. Phát xong gói quà tân thủ là anh giả chết. Nếu có bình luận thì chắc đều đang chửi anh là phế vật hệ thống vô dụng được không? Túc chủ hệ thống trước đó đã đi vào ngủ sâu là vì phát hiện đối phương ngoại quải nguy hiểm cao. Hệ thống đã kết hợp thiên ngoại vẫn thạch, mã hóa lại từ trường. Thế lực địch không thể hấp thụ tuổi thọ nhân viên phe ta nữa, không thể hấp thụ từ xa. Vậy hắn muốn giết chúng ta, chỉ có thể dẫn binh đến đánh giáp lá cả thôi. 40 ngày sao lại giảm đi đúng 50 ngày? Đã phát hiện binh lực sát ý của thế lực địch đến trận địa. 40 ngày sau, phản quân sẽ dùng thủ đoạn vật lý thuần túy công phá hoàng thành, là bồi thường bảo trì cho việc hệ thống ngủ dài hạn, hiện phát gói quà phòng thân chí tôn phiên bản 2.0. Đồ vật đã được giao đến ngăn kéo tủ áo nhập khẩu rồi, anh cũng có chút lương tâm đấy. Còn vũ khí dao mổ titan hiện đại. Đáng để đây là cho mình chuyển nghề trực tiếp từ thầy đông y thành bác sĩ phẫu thuật chính. Lão tứ ơi lão tứ, bệnh của anh để mình đích thân chữa cho. Bệ hạ nương nương, kế hoạch của lão tặc đẩy lên sớm rồi. Tuổi thọ của tất cả chúng ta từ 90 ngày đều biến thành 40 ngày. Hắn muốn cường công rồi, 40 ngày xem ra kế sách trước đó của Uyển Tần đã phụ trợ rồi. Hắn cảm thấy không còn chiêu, cũng không muốn đêm dài lắm mộng, chuẩn bị khởi binh sớm. Đã hắn muốn chiến, bản cung và phụ thân nhất định sẽ giữ tốt đại hậu phương. Lương thảo tư trọng, ổn định bách tính kinh thành, giao cho chúng ta. Hắn đã muốn đánh, trẫm sẽ đánh với hắn cho ra trò. Uyển Nhi vào sau bình phong tiền điện đợi. Xem trẫm dùng chó của hắn thế nào, hắn quả là rùa rụt cổ. Ái Khanh, gần đây trẫm luôn cảm thấy tâm thần bất ổn, nghe nói lão tứ không còn điên nữa. Nếu trẫm muốn điều binh bảo vệ Kim Triều, quanh kinh thành có mấy nơi binh viên tinh nhuệ nhất, có thể dùng đại nhất. Bệ hạ, Tây đại danh ngoại ô có 3 vạn thiết kỵ và 2 vạn lục quân của phủ Ung Châu, đều là hổ lang chi sư. Bệ hạ bất cứ lúc nào cũng có thể điều tốt. Tốt. Có Ái Khanh câu này, trẫm yên tâm rồi. Khanh mau đi chuẩn bị. Cáo giả này chắc chắn tối nay sẽ đi truyền tin. Hắn vừa mở miệng, chúng ta liền biết Tây Sơn đại danh và Ung Châu phủ, ngày mai tuyệt đối không thể điều. Bệ hạ, anh hay quá. Em không thực sự tưởng trẫm chỉ là một phế vật não tình chỉ biết quay quanh nàng chứ. Thừa tướng binh bộ thượng thư đã ra sức bảo vệ Tây Sơn đại danh và Ung Châu. Nói rõ chủ quan hai chỗ này từ sớm đã là chó nuôi của lão tứ rồi. Lão thần hiểu sách lược ngủ kề bên chiếc nôi gai. Quyết không cho người khác yên giấc. Trẫm cấp Khanh mật chỉ và kim bài lệnh tiễn. Khanh lập tức chọn ra phó tướng đáng tin cậy nhất, mang theo ngự tiền đới đao thị vệ, xuyên đêm đến 2 đại danh này, trực tiếp tuyên đọc mật chỉ, khoái đao chảm loạn ma, chém tại chỗ chủ quan 2 nơi và tiếp quản binh quyền. Lão thần tuân chỉ nhất định bẻ gãy 2 con dao treo trên đầu kinh thành này. Bệ hạ, ngoài 5 vạn binh mã ở 2 nơi đó, phòng vệ kim thành vẫn trống rỗng. Nếu lão tặc phát nạn sớm, chúng ta tạm chưa có viện binh đáng tin cậy, biết điều từ đâu. 800 dặm ra khẩn truyền chỉ trấn Nam quân để họ khinh trang giản tòng, ngày đêm kim chỉnh đến. Sau lưng bao vây lão tứ lần này anh đá phải tấm sắt rồi. Hôm nay tìm các vị đến là có nhiệm vụ bí mật. Công bộ thị lang cầm bản đồ thủy hệ kinh thành này đến hộ thành Hà bí mật đào ngòi. Hộ bộ thị lang ra khỏi thành thu thập cho trẫm 500 cây đào mộc kỳ dương trăm năm, còn ít chu sa nguyên ương thượng đẳng. Lễ bộ thượng thư tại quảng trường Thái Hòa điện ngay giữa, dựng một tế đàn bát quái 9 tầng cao sắp xếp theo bắc đầu thất tinh. Bệ hạ, chiêu này tuyệt. Lão tứ vốn cho rằng hệ thống của em mạnh hơn hắn, thấy mấy thứ thần đạo này, chắc chắn sẽ có tư duy của kẻ điên hiện đại mà tự công lược tưởng em đang phụ vũ cái gì. Toàn màn hình thu bí đại trận hì hì, chỉ cần hắn ngần ngại, thời gian của chúng ta liền có ra. Đào mộc trăm năm chu sa bát quái tế đàn. Người đàn bà đó rốt cuộc đang làm gì? Chẳng lẽ hệ thống cao vị của cô ta còn có thể lợi dụng những đạo cụ cổ đại này sửa đổi tham số hiện thực, phát động phạm vi tuyến vật lý hủy diệt? Điện hạ, phòng vệ kinh thành trống rỗng, chúng ta tối nay đến đột kích luôn được không? Đồ ngu. Lỡ đây là cái bẫy dẫn dụ chúng ta vào phạm vi kỹ năng của cô ta thì sao? Truyền lệnh xuống đại quân tiến lên ổn định, trước tiên thanh trừ phòng ngự ngoại vi.
Ha, hoàng đế tưởng kéo dài thời gian là có thể sống à? Ha ha ha, hắn căn bản không biết, bản vương 2 năm nay đã dùng tuổi thọ ở Loạn Táng Cương và Tử Lao kéo lên thế nào. Trường Sinh đại quân. Trường Sinh quân nghe lệnh toàn lực tiến công. Đợi bản vương công phá hoàng thành đăng cơ. Mỗi người tặng thêm 100 năm tuổi thọ. Bệ hạ, tiền tuyến vừa báo về tứ vương gia chiến lược rất mạnh, quân ta tiền phong đã chống không nổi. Lão thần chủ trương rút lui chiến lược, rời đô, tránh mũi nhọn của hắn, dùng không gian đổi thời gian. Bệ hạ chạy thì chết nhanh hơn, đây là kế hạ hạ sách. Khanh còn dám đề xuất rút lui, lập trảm vô xá, trẫm sẽ ở hoàng thành này cùng quốc môn cộng tồn vong, còn ý kiến gì nữa? Bệ hạ đã muốn tử chiến, nhưng mấy đại lương thương ngoài thành không có binh giữ một khi địch quân đến. Lương thảo át thành tài sản, phản quân thần chủ trương phá phủ trầm chu, lập tức phái người đốt sạch lương thương ngoài thành, quyết không tiếp tế địch chiêu lương năng khiến địch quân khó chịu, kéo dài thêm 2 tháng. Nhưng trăm vạn miệng ở kinh thành đứt lương thảo, cuối cùng vẫn phải chết đói, không phải tối ưu giải. Bệ hạ hân chủ trương tự thủ kinh sư, đồng thời lập tức thu hồi toàn bộ tư lương trong thành, phân phối thống nhất, cưỡng ép kéo phản quân vào trận chiến Trường Niên. Pháp tử của thứ tướng có thể chống được 2 năm, nhưng vẫn là cái chết chậm. Lương thương không thể đốt tư lương, cũng không cần thu lương thương ngoại ô vốn là của chúng ta, nương điên rồi sao? Đó chẳng phải để phản quân ăn no đến đánh chúng ta sao? Ai nói là để cho phản quân viện binh? Quân ta đã trên đường lập tức thông báo viện binh đổi đường. Khi qua lương thương tự lấy lương thảo bổ sung, căn bản không cần chúng ta phái người vận lương, cấm quân tử thủ hoàng thành. Thu hút chủ lực địch quân, để viện binh làm búa lớn, kẹp đại quân lão tứ ở giữa, đập vụn. Cứu mạng. Bệ hạ, đây chính là sinh môn liền theo kế của Uyển Tần. Truyền chỉ toàn quân bị chiến, tử thủ kinh thành. Đó là Đào Mộc bình thường đây, căn bản không phải đang thi pháp, người đàn bà đó đang lừa ta. Cô ta lừa ta làm chậm tốc độ hành quân, chính là đợi viện binh ngoại địa hay cho một liên hoàn kế. Đã 12 con chó này truyền về toàn là tin giả, vậy mạng bản vương cho chúng sẽ thu hồi hết. Toàn quân nghe lệnh, không cần biết phát nhận chó má gì, bản vương cho toàn quân áp cảnh. Hôm nay đạp bằng hoàng thành. Bệ hạ, đám này khó đối phó quá, hình như căn bản không sợ đau. Nếu các người tầm nhìn sắp cạn, đao kiếm vung lên đều cùn rồi. Cứ như thế này, viện binh chưa đến, chúng ta sẽ bị mài chết sống đấy bệ hạ. Sinh mệnh lực quá dài. Khả năng nhất chỉ phân tích đã khởi động, đang tiến hành phân tích thấu thị. Cái phần mềm tã rách này cuối cùng cũng có tác dụng, vậy yết hầu chính là mệnh môn của họ. Toàn thể cấm quân nghe lệnh, mệnh môn của địch nhân thống nhất ở yết hầu. Mệnh môn ở yết hầu, yết hầu. Trọng thương vẫn không ngã xuống, tấn công nơi đó có được không? Người đàn bà của trẫm nói không, thì nhất định không. Tốt tốt tốt, toàn quân nghe lệnh. Hãy thực hiện mệnh lệnh của họ. Bệ hạ có bị mũi tên mềm yếu của địch ném trúng không? Phía trước tướng sĩ đang đổ máu, Giang Sơn đại tiền. Bản cung và chư vị cùng chống địch. Ai dám lui nửa bước, bản cung đích thân chém hắn. Lão muội, mặc dù nàng nhặn nhằng thế nào, vẫn không phải bị ta đánh vào đây sao? Lại để bản vương phẩm các nàng một ngụm máu cuốn sạch tuổi thọ các nàng. Hoặc thì bỏ ta đi, song kiếm hợp bích. Ta làm hoàng đế, nàng làm hoàng hậu. Cướp Giang Sơn của ta, còn muốn cướp đàn bà của ta, mơ đi. Chân Long Thiên Tử thuật Khôi Vương. Error, mục tiêu thọ mệnh đã bị trường lực vật lý chưa biết cách ly hấp thụ thất bại. Trích xuất là không. Sao có thể, tại sao không có thọ mệnh kiến chứng? Hệ thống này rốt cuộc là khả năng gì, sao có thể áp chế ta? Sao lão tứ phần mềm gian lận hết phí, hút máu không nổi à? Anh đoán xem hút không nổi thì sao? Bản vương trong cơ thể có gần vạn năm thọ mệnh gia trì thể năng, cho dù hệ thống không kích hoạt miếng giết. Chỉ riêng sức của thể xác này, bản vương cũng có thể xé các ngươi thành mảnh vụn sống. Không còn tiêu sái nữa. Chẳng qua chỉ là kẻ điên có sức mạnh lớn chút thôi. Trẫm hôm nay tiếp luôn nàng.
Phát hiện thọ mệnh mục tiêu phân loại có dấu hiệu nếu cắt đứt điểm thần kinh vật lý đó, hệ thống địch phương sẽ vì tràn dữ liệu mà vật lý bay đến đỉnh. Thần kỳ đăng xuất đi cảnh báo. Phải tiếp tổn liên kết đứt kho thọ mệnh nghiêm trọng dò gì. 9.699 năm, 8.000 năm ly. Không thể nào, ta là thiên tuyển chi tử trên mảnh đất này, thảo giới vận mệnh là đẹp. Anh không phải thiên sứ, anh chỉ là kẻ trộm. Uyển Tần Tô Thị cứu giá Vu Không, quản Cuồng Lan ư ký đảo trẫm quyết ý. Phong Tô Thị làm hoàng quý phi, vì đồng phó hậu. Hoàng quý phi thiên tuế bệ hạ, em không làm hoàng quý phi. Uyển Nhi nàng vẫn muốn rời trẫm sao? Em không đi nhưng em cũng không cần vị trí ở hậu cung. Bệ hạ, em muốn anh xuất tư, xây ở kinh thành Đại Tiền triều ngôi đầu tiên, hoàng gia cách vũ giữ y lý nghiên cứu viện. Em muốn làm viện trưởng. Khủng hoảng của Đại Tiền tuy đã giải trừ, nhưng lạc hậu thì sẽ bị đánh. Em muốn dạy các thái y giải phẫu học, dạy công bộ luyện thép, dạy người thiên hạ quy luật vật lý tốt. Chỉ cần nàng không đi, cả quốc khố Đại Tiền tùy nàng quậy. Thiên hạ Thái Bình quốc vận Dương Long Túc chủ thọ mệnh còn lại. Tiếp theo là thời gian của tinh thần đại hải. Hê hê hê. Uyển Nhi quốc khố thật sự không còn một giọt rồi, trẫm đem ngọc tỷ và tiền riêng đều dọn đến cho nàng rồi. Đáng ghét, vốn đã đến vị trí rồi. Phần mềm gian lận đã bước tiếp theo, tạo phi thuyền xuyên hành tinh.